Ví dụ như nếu mà bạn bắt đầu học tiếng Anh đi thì bạn xem phim bằng tiếng Anh hoặc là bạn nghe nhạc bằng tiếng Anh, bạn sẽ không hiểu, bạn không hiểu thì bạn tức thì bạn bỏ. Mà Duy nói thiệt luôn á, nó rất là giúp cho Duy, đặc biệt là khi mà các bạn xem phim bằng tiếng Anh đó, hoặc là xem chương trình gì bằng tiếng Anh á, thì các bạn nên bật cái phụ đề bằng tiếng Anh này dưới. Ví dụ như mình nghe mình không hiểu thì mình nhìn xuống mình đọc cái chữ đó, nhưng cái câu đó dài quá nhiều khi không hiểu thì mình có thể hiểu được 1, 2, 3 từ trong cái câu đó. Mà khi các bạn hiểu 1, 2, 3 từ thì có thể bạn có hiểu sơ sơ ra cái nghĩa đó là như vậy rồi, đúng không? Duy cũng khuyên các bạn là các bạn xem phim hay nghe nhạc bằng tiếng Anh đó, các bạn không cần phải hiểu nguyên câu, các bạn chỉ cần hiểu ý người ta muốn nói thì thôi, đủ rồi, và bạn cũng sẽ cảm thấy rất là mừng, rất là vui. Nếu mà các bạn nghe nhạc có thể bật cái lyrics, tức là cái lời của cái nhạc bằng tiếng Anh lên, thì mình vừa nghe vừa đọc. Thì bây giờ bắt đầu các bạn chỉ nên hiểu ý. Thói quen của nhiều bạn Duy nghĩ là cứ dịch từng từ một, thì có những từ nó ở ngoài lề á, có liên quan tới cái câu lắm, nói chỉ để nói thêm vậy thôi. Ví dụ như cái câu này Duy nói là "This story is actually amazing. It's a love story between a guy and a girl." Câu mà ý chính á, thì người ta thường nhấn nhá vô cái từ đó. Thì trong cái câu vừa rồi của Duy á, thì cái từ mà như nhấn nhá là story, amazing. Story là câu chuyện, amazing là tuyệt vời. Thì ra bạn này đang nói về một cái câu chuyện tuyệt vời nào đó. Cái thứ hai là it's about a guy and a girl. It's about thì quá rườm rà luôn, thì cái từ Duy nhấn chính là guys and a girl, là một người con trai và một người con gái. Thì khi nghe vậy thì các bạn cũng có thể cũng hiểu ý Duy nói là về câu chuyện tình yêu nào đó giữa một anh nào đó và một cô nào đó, thì câu chuyện tình yêu này rất là đẹp. Thì ý là như vậy, là mình chỉ cần nắm được ý chính như vậy là quá tốt rồi, thì từ từ mình sẽ nắm được nhiều hơn. Có lẽ cái này cũng phụ thuộc vào tính của mỗi bạn thôi, tính từng người thôi. Nhưng mà thật sự Duy có lời khuyên là các bạn nói tiếng Anh các bạn đừng có sợ sai, cứ nói tùm lum đi. Đó rồi Duy cũng nói là tùm lum, nhiều khi Duy cũng nói sai nữa. Nhưng mà thấy gì nói tùm lum cái này con không biết có phải sai hay không. Nhiều khi phát âm sai nữa, hoặc là nhiều khi nói ngữ pháp không có đúng, cũng lung tung, nó nói nhanh quá. Có 2 câu chuyện mà Duy muốn kể, có thể là sẽ giúp các bạn trở nên bạo dạn hơn, hoặc là dạng nói tiếng Anh hơn. Đừng bao giờ sợ sai. Hồi đó Duy có đi làm ở Mỹ thì Duy làm chung với một số bạn bản xứ, tức là người Mỹ luôn. Mình thì khi mà mình học tiếng Anh ở trường thì mình học rất là nhiều khi những cái từ mình học nhiều khi người ta chưa bao giờ người ta nghe đến luôn. Đi làm á, ngồi đang đứng nói chuyện gì với một cái bạn kia thì Duy có nói đến chữ editorial. Khi mà Duy nói cái từ đó thì thật sự cái bạn nó không có biết là Duy đang nói từ gì trơn, mà phát âm đúng nha, không phát âm sai đâu nha. Mà bạn nói là chưa bao giờ nghe từ đó luôn, thậm chí khi mà Duy viết từ ra bạn không biết luôn. Bởi vậy nên cũng như tiếng Việt của mình nó có nhiều từ mình nghe mình cũng không có biết là ý nói gì đâu, ngay cả tiếng Anh cũng vậy. Bởi vậy thì bạn nói đừng có sợ mình nói sai, cứ nói lung tung đi, hên xui. Nhiều khi vốn từ vựng của bạn còn nhiều hơn các bạn mà bạn đang nói chuyện chung nữa đó. Ví dụ thứ hai mà Duy muốn nói là hồi đó Duy đi bay cho Emirates á, bay chung với rất là nhiều các bạn trên thế giới. Nhiều khi nhìn người ta không phải là người châu Á, có nước còn người ta đâu có nói tiếng Anh là ngôn ngữ chính của người ta đâu. Người ta có ngôn ngữ riêng của người ta, nên tiếng Anh với bạn như thế nào thì tiếng Anh đối với người ta cũng như vậy thôi, cứ nói búa xua đi. Thậm chí khi mà Duy đi bay á, có nhiều bạn nói tiếng Anh nhưng không có nghe được gì luôn á. Có thể là cái accent, là cái giọng của bạn ấy quá là mạnh, quá strong, mình không có nghe được bạn nói cái gì. Thì nhiều khi bạn gặp những người nước khác, ví dụ như là người Romania, có thể những nước Nam Mỹ như là Brazil, Portugal, Argentina, Spain hoặc là French, người Pháp chẳng hạn. Tiếng Anh đối với người ta cũng là một cái ngôn ngữ tiếng thứ hai thôi, hoặc là người ta cũng học tiếng Anh thôi, chứ ngôn chính người ta đâu phải là tiếng Anh đâu. Bởi vậy ý gì muốn nói á, là bạn đừng bao giờ ngại, đừng bao giờ sợ là mình nói không có được. Cái mục đích chính của cái ngôn ngữ tiếng Anh là để làm ngôn ngữ toàn cầu, là để bạn giao tiếp, để trao đổi với nhau, chứ không phải là để thể hiện cho người ta thấy là tiếng Anh của mình giỏi như thế nào. Thì khi mà mình nói nhiều, mình bạo dạn lên, nó trở thành một cái phản xạ đối với mình không cần phải suy nghĩ quá nhiều là từ cái từ này nó là mình muốn nói cái này thì cái từ này nó dịch sang tiếng Anh như thế nào, dịch sang tiếng Anh. Hồi đó không ai cười bạn đâu gì đâu cười. Nhiều khi cái văn phạm của người ta cũng quá là dở luôn. Bởi vậy nên bạn bao giờ đừng bao giờ lo ngại, cứ nói búa xua đi, có sai thì sửa thôi, sai tốt, sửa thì lần sau mình sẽ nhớ và mình không bao giờ sai nữa ha. Vì không biết các bạn có đồng ý với Duy thôi không, nhưng mà Duy thấy là cái văn hóa của người Việt Nam mình nó trong khi giao tiếp nhiều khi các bạn rất là sợ nhìn vào đôi mắt của người đối diện. Cái người bạn chưa có quen á, bạn thấy kỳ kỳ hay là các bạn thấy sao á, thấy sợ gì á. Tại vì cái người nước ngoài người ta nói chuyện người ta rất là người ta thể hiện, người ta không chỉ là nói bằng cái miệng của người ta, nói ngôn ngữ cả cơ thể luôn. Người ta dùng tay, dùng chân, dùng mặt, dùng chân mà nhấn lên nhấn xuống, nhìn vẻ mặt, ví dụ như là
đủ thứ kiểu hết trơn á. Nhiều khi bạn nhìn vào đó bạn cũng có thể đoán được cái khi người ta nói cái câu chuyện đó thì cái tình cảm của người ta như thế nào, cái biểu cảm như thế nào, người ta đang giận, hay nó cũng giúp cho mình hiểu thêm về cái ý mà người đối diện mình muốn nói. Bởi vậy nên khi mà giao tiếp thì nhìn vào người đối diện cũng là rất là quan trọng. Có thể đối với văn hóa của người Việt Nam hay là người châu Á nhìn thẳng như thế này thì nhiều khi không có được tôn trọng lắm, hay là không có lịch sự lắm, nhưng mà đối với người ta khi mà mình nói chuyện mà mình nhìn vào nhau thì đó là sự tôn trọng, là sự rất là tôn trọng, và người ta đánh giá khá cao điều đó. Trong lòng cũng là cái suy nghĩ của Duy thôi, là mình thực tập càng nhiều, mình nói càng nhiều thì cái phản xạ của mình càng nhanh. Cái tình huống mình đã gặp rồi thì lần sau mình có thể giải quyết cái tình huống đó một cách nhanh gọn hơn. Ví dụ như thời đó khi mà kiểu Duy vẫn còn đang học cấp 3 hay gì đó, nói chung là cái này cũng hơi creepy một chút, rồi cũng hơi kỳ. Nhiều khi người ta thấy mình là cũng chắc cũng hơi lố hay gì đó, nhưng mà hồi đó là mình muốn đến mức mà mình phải làm vậy là đừng nói với ai là Duy nói này nữa, các bạn làm theo nha, mất công lắm, người ta tưởng chắc Duy cũng nói chung là hồi đó thì Duy có lên Facebook đi gặp những cái tìm những cái bạn nước ngoài đó, gửi tin nhắn message, giả bộ làm quen, nói chuyện bằng tiếng Anh, kiểu giao tiếp vậy á. Cái lúc đó là Duy rất là muốn học tiếng Anh nên Duy phải vậy thôi, tại vì không có người nước ngoài nào hết, mình phải làm vậy lên mà. Vậy Duy nghĩ cái đó cũng tự cho mình một chút bạo dạn hoặc nói tiếng Anh này nọ nữa. Với lại một điều nữa là cái điều kiện hiện nay của các bạn rất là nhiều, tại vì người nước ngoài, khách nước ngoài người ta đến Việt Nam chơi rất là nhiều. Hồi đó Duy đi bay đến các nước khác hoặc là đi du lịch đó, đến những nước khác nha, đặc biệt là nước Nhật nha, khi mà đi vòng mà đi kiếm đường á, kiếm đường xá hoặc là kiếm nhà hàng hay kiếm một cái chỗ nào đó trên bản đồ hoặc là trong điện thoại mình kiếm không có được á, thấy mình cầm điện thoại thì đứng nhìn tìm đường, thế là người Nhật người ta tự đến, người ta hỏi là mình có cần người ta giúp đỡ gì không, có cần giúp chỉ đường gì không. Người ta nói tiếng Anh không giỏi nha, nhưng mà người ta giao tiếp với mình, người ta chỉ đường cho mình, cái đó đã thành một câu chuyện rồi. Từ lúc đó có thể là bạn có thể là kết bạn luôn, hoặc nói chuyện luôn thế nào đó. Thì bởi vậy nên Duy mới nói mình có thể áp dụng ở Việt Nam, tại vì khi mà vô đó thì cảm thấy rất là ấn tượng bởi cái sự thân thiện và cái sự hiếu khách của con người của nước Nhật vậy á. Ở Việt Nam bây giờ Duy thấy khách nước ngoài cũng có nhiều, mình cũng có thể làm như vậy. Nhiều khi các bạn thấy du khách ở nước ngoài đi vòng đường cầm bản đồ hoặc là nhìn cái gì lơ mơ gì đó thì các bạn có thể lại hỏi kiểu như là mình có thể giúp đỡ gì cho người ta hay không. Câu nó cũng rất là đơn giản thôi: hello, can I help you with something? I saw you looking at the maps or something like that. Đến thăm chỗ này chưa, đến thăm nhà hàng này chưa, rất là tốt, kiểu như vậy. Oh, have you know about this place? It's amazing, the food is so good. Thì kiểu như vậy, để bắt đầu một cái câu chuyện gì đó thì vừa có thể cho người ta thấy được cái sự hiếu khách của người Việt Nam mình, vừa có thể nói tiếng Anh luôn, một câu nói chuyện quá tốt. Mặc dù Duy nói trong cái vấn đề ngôn ngữ và giao tiếp á, văn phạm không có quan trọng lắm, nhưng không có nghĩa là các bạn sẽ bỏ lơ cái phần văn phạm đó. Ví dụ Việt Nam là dạy văn phạm tiếng Anh quá là kỹ luôn thì cái đó để sử dụng trong học tập, nhưng mà trong quá trình giao tiếp thì không nên đặt nặng về văn phạm quá. Ban đầu cứ suy nghĩ là cái mục đích chính của việc nói tiếng Anh giao tiếp là để cho người khác hiểu, mình muốn nói gì mà mình hiểu người khác nói gì, vậy được rồi. Các bạn cũng có thể gia nhập một số câu lạc bộ tiếng Anh, nhóm tiếng Anh trên Facebook hoặc là trên mạng, như thấy rất là nhiều. Các bạn có thể gia nhập những cái nhóm đó, tôi nghĩ sẽ rất là có ích. Các bạn phải thật là chủ động khi mà học tiếng Anh, các bạn không thể quá bị động, bởi vì ở đây mình đang ở Việt Nam, xung quanh mình tất cả toàn bộ đều là người Việt Nam, thì đương nhiên cái cử chỉ và cái ngôn ngữ tự nhiên nhất để nói chuyện chính là tiếng Việt. Nhiều khi các bạn nói tiếng Anh thì các bạn cũng khá là ngại, nhưng mà việc mà bạn thật sự chủ động trong việc nói tiếng Anh đó, sẽ giúp ích rất là nhiều cho bạn. Nhưng nghĩ là không chỉ mình bạn đâu, nhiều khi các bạn kế bên bạn cũng rất là thích nói tiếng Anh nhưng mà người ta cũng ngại vậy đó. Như hồi đó lúc mà Duy còn nhỏ, trong 11-12 tuổi á, thì Duy đặt mục tiêu cho bản thân mình là năm sau khi mà họ hàng của Duy từ Mỹ về thì Duy sẽ nói được tiếng Anh một chút với hai em đó. Thì Duy đặt ra mình một kế hoạch rất là nhỏ vậy thôi. Thì bạn cũng có thể làm như vậy, bạn có thể đặt một cái mục tiêu là từ giờ tới lúc đó thì mình sẽ nói được cái đó, hoặc là mình sẽ hiểu được cái bộ phim này muốn nói gì, hoặc là cái bài hát này mình sẽ nghe được cái từ đó người ta phát âm như thế nào. Thì Duy nghĩ từng chút vậy thôi sẽ giúp ích được cho các bạn rất là nhiều. Học tiếng Anh các bạn sẽ không cần phải ngại gì hết, học là học cả đời mà, đến giờ Duy vẫn học thôi. Có những từ Duy vẫn Duy phát âm cũng không có đúng nên cũng nhiều khi cũng bị sửa hoài, là có những cái câu cú nhiều khi Duy đặt ngữ pháp cũng không có hoàn chỉnh lắm. Nhiều khi Duy nói trên video clip thì các bạn thấy vậy thôi, thì Duy có nhiều câu nhiều khi Duy cũng phải nói 1-2 lần thì nó mới ra, Duy mới nghe mới thấy đúng. Ra các bạn Duy nghĩ là nếu mà đã coi video này rồi thì chắc là cũng rất là thích học tiếng Anh, đúng không? Bây giờ đừng có coi việc học tiếng Anh là trách nhiệm gì cả. Cứ kiểu như là nếu bạn đã thích rồi thì cũng đâu phải là ai bắt buộc các bạn học, đúng không? Là mỗi ngày các bạn đều
dành ra một số khoảng thời gian nào đó để thực tập tiếng Anh, để học thêm tiếng Anh, để nói tiếng Anh, chứ đừng có để theo kiểu y như là đi học 2 4 6 3 5 7 mấy ngày còn lại nghỉ giải lao. Bởi vậy nên như mới nói á, việc học tiếng Anh, việc mà các bạn cần phải chủ động và phải mang tính chủ động rất là cao. Để coi còn gì nữa hay không nhỉ. Ngoài ra Duy cũng thấy có nhiều bạn hay kiểu như chỉ trích những cái bạn mà nói nửa tiếng Anh nửa tiếng Việt á, nhưng mà theo Duy thấy á, là khi các bạn đã sử dụng cái từ tiếng Anh trong cái câu mà các bạn nói tiếng Việt, tức là các bạn đã hiểu được cái từ đó ý nghĩa là gì mới phù hợp với cái câu mà các bạn nói, tức là nó cũng giúp cho các bạn học thêm những cái từ mới và sử dụng nó mỗi ngày, biết được cái ý nghĩa của nó mỗi ngày, cũng sẽ giúp cho vốn từ vựng của bạn nhiều hơn. Duy nghĩ không có cách học tiếng Anh nào là sai cả, tùy theo bạn học thế nào mà bạn cảm thấy thoải mái nhất. Và nhớ được rồi, đừng có suy nghĩ người ta muốn nói gì cả. Nếu bạn muốn sử dụng cái từ đó là tôi thấy là cái việc đó nó rất special, tức bạn đã biết từ special nghĩa là đặc biệt rồi, tức là các bạn cũng học thêm được từ mới và các bạn cũng giúp những người xung quanh các bạn biết được thêm một cái từ mới, ví dụ như bạn chưa biết từ special chẳng hạn. Vậy đó là những cái tip và những cái suy nghĩ, những cái lời khuyên của Duy, và Duy hy vọng là sẽ giúp đỡ được cho mọi người rất là nhiều. Còn nếu không giúp được thì thôi mấy bạn hãy chờ bạn. Vậy là video đã hết rồi. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe video này của Duy. Và nếu các bạn có những cái yêu cầu về gì, những suy nghĩ gì, những câu hỏi gì thì cứ nêu lên ở cái hộp comment ở phía dưới. Chắc buổi nói chuyện đến đây đã hết rồi. Cảm ơn các bạn đã ngồi ở đây rất là kiên nhẫn và nghe Duy nói rất là nhiều, và hy vọng rằng Duy không làm cho các bạn quá chán. Hy vọng là nó giúp được các bạn một chút. Cảm ơn các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo. Tạm biệt các bạn. Và các bạn ơi, hôm nay các bạn thấy là Duy đang đeo lens. Thật ra ít, hồi đó đến giờ thì Duy không bao giờ đeo lens cả, là rất là ít, tại vì mắt của Duy nó rất là nhạy cảm mà đeo lens rất là khó chịu, làm cho mắt rất là đau. Nhưng mà hôm nay đeo lens này thì thấy thật là dễ thương và rất là dễ chịu cho con mắt, cũng thấy rất là bình thường. Hy vọng rằng sẽ không làm cho các bạn quá sợ khi nhìn thấy con mắt của Duy như thế này. Nó thay đổi cho vui vậy thôi, chứ thật ra con mắt màu nâu đen của mình vẫn rất là thích, không có định từ chối nó đâu. Và các bạn có thể nói cho Duy biết là các bạn thấy Duy đeo cái lens này như thế nào, có đáng sợ không nhỉ? Mà nếu bạn nào muốn biết được là Duy có cái lens này ở đâu, bạn có thể coi thử cái hộp thông tin ở bên dưới. Duy cũng có để cái địa chỉ đó luôn nếu mà các bạn muốn biết. Nếu không thì thôi.